Xin chào các bạn đã đến với kênh channel của mình là Ngọc Mỹ Barcelona đây. Thì cũng có rất là nhiều bạn đã comment trên video của mình hỏi về những trường dạy tiếng Tây Ban Nha tốt ở Barcelona. Nên mình muốn làm cái video này để giới thiệu cho các bạn các loại trường ngôn ngữ ở Tây Ban Nha, đặc biệt là ở Barcelona. Thứ hai là về học phí. Và thứ ba là các khóa học. Thứ tư là cách đăng ký cái khóa học này. Ở phần cuối video mình sẽ recommend cho các bạn những trường dạy ngôn ngữ tiếng Tây Ban Nha tốt ở Barcelona nhé. Vì đây là thành phố mà mình hiện đang sinh sống và học tập. Ok, thì bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Let's go! 360 degree reality. Thì ở Tây Ban Nha có hai loại trường ngôn ngữ khác nhau, đó là trường ngôn ngữ tư và trường ngôn ngữ công. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói về sự khác biệt giữa hai trường ngôn ngữ này nhé. Ok, thì trường ngôn ngữ tư là gì? Trường ngôn ngữ tư là những trường mà cho các bạn du học sinh muốn sinh sống tại Tây Ban Nha và cùng lúc muốn học tiếng Tây Ban Nha thì các bạn sẽ đóng tiền cho các trường này để đăng ký học, và sau đó họ sẽ gửi cho các bạn những lá thư mời nhập học để các bạn có thể xin visa ở đại sứ quán. Thì một khi mà bạn nhận được lá thư nhập học này, bạn sẽ nộp lên đại sứ quán cùng với những cái giấy tờ để xin visa du học ở bên Tây Ban Nha. Thì cái thư mời này sẽ giúp cho đại sứ quán quyết định coi thời gian visa của bạn sẽ kéo dài bao lâu khi ở bên Tây Ban Nha. Và cái quá trình một khi mà bạn đã đóng tiền và đến khi mà bạn nhận được cái thư mời nhập học này rất là nhanh. Vì đây là trường tư nên họ làm việc nhanh hơn trường công rất là nhiều. Ok, vậy thì trường ngôn ngữ công lập là gì? Trường ngôn ngữ công lập là cái trung tâm ngôn ngữ mà được tạo bởi chính phủ. Đây là một cái trung tâm mà dạy rất nhiều thứ tiếng khác nhau như là tiếng Hàn, tiếng Nhật, tiếng Trung Quốc và kèm theo là tiếng Tây Ban Nha. Thì trường này chuyên là dành cho những người địa phương ở đây hoặc là những người nước ngoài đang sinh sống và học tập ở Tây Ban Nha. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ nói về giá tiền cũng như khóa học của những trường tư dạy tiếng bên đây nhé. Thì những trường tư này có rất nhiều loại khóa học khác nhau như là khóa học chuyên sâu này, khóa học dành cho những bạn mà muốn lấy bằng DELE tiếng Tây Ban Nha. Mình khuyên các bạn nếu các bạn không biết gì về tiếng Tây Ban Nha này thì nên học một khóa học và đăng ký một khóa học tiếng Tây Ban Nha chuyên sâu nhé. Thì giá của những khóa học này thường sẽ dao động từ 3.000 tới 5.000 euro một năm. Thì học phí của trường ngôn ngữ tư khá là cao so với trường ngôn ngữ công, nhưng bù lại là họ có rất là nhiều khóa học khác nhau. Thì bây giờ mình sẽ nói tiếp về chi phí của trường ngôn ngữ công ở Tây Ban Nha nha. Nếu các bạn đang sinh sống ở Tây Ban Nha nói chung và Barcelona nói riêng á, thì các bạn có thể nếu các bạn muốn trau dồi ngôn ngữ của mình thêm thì các bạn có thể đóng tiền vào những cái trường công lập này. Thì học phí của họ rất là rẻ, từ 200 tới 300 euro. Thì thường những khóa học của trường công lập này sẽ bắt đầu vào tháng 9 và kết thúc vào tháng 7. Bây giờ mình sẽ nói về cách đăng ký học của hai trường ngôn ngữ này nhé. Ở trường ngôn ngữ tư thì các bạn sẽ đăng ký học cho họ và họ sẽ đưa các bạn một bài kiểm tra trình độ tiếng Tây Ban Nha để xếp lớp cho các bạn. Còn ở trường công thì các bạn phải làm một bài kiểm tra năng lực về viết, về giao tiếp với họ trước để cho họ xem coi họ có nhận bạn vào học hay không. Sau đó bạn sẽ trả tiền cho họ. Sau hầu hết các trường đại học ở bên đây họ đều yêu cầu tối thiểu tiếng Tây Ban Nha của mình là ở bằng B2. Lời khuyên của mình cho các bạn du học sinh mà muốn học bằng cử nhân hoặc là bằng master ở các trường đại học Tây Ban Nha bên đây là các bạn nên đăng ký một khóa học chuyên sâu về tiếng Tây Ban Nha. Và sau khi mà bạn học xong khóa học đó thì bạn nên thi một bằng DELE. Thì bằng DELE giống như bằng IELTS ở Việt Nam vậy đó, để các bạn có thể nộp đơn học bằng cử nhân ở những trường đại học đó. Những ngành mà bạn học liên quan về business hay marketing thì thường ở trường đại học bên đây họ đều giảng dạy 100% bằng tiếng Anh, nên các bạn không cần phải thi cái bằng DELE này. Nhưng mà nếu mà các bạn học những ngành mà họ yêu cầu và họ giảng dạy bằng tiếng Tây Ban Nha thì mình khuyên các bạn nên thi bằng DELE để có thể nộp vào những trường đại học này và học các ngành mà bạn thích. Ok, thì phần cuối mình muốn giới thiệu với các bạn về một số trường ngôn ngữ mà mình cảm thấy khá ổn và hơn hết là mình đã đi học qua rồi. Nếu các bạn nào ở Tây Ban Nha mà đang coi video của mình và muốn giới thiệu thêm các trường khác với các bạn ở Việt Nam thì cứ để lại ở phần bình luận phía dưới nhé. Ok, thì trường đầu tiên mình muốn recommend cho các bạn sẽ là trường Speak Easy. Thì trường này nằm ở trung tâm thành phố và có đa dạng khóa học để các bạn được chọn và đăng ký. Thầy cô giáo thì rất là dễ thương. Mình đã kết bạn được với rất nhiều thầy cô ở trường này và đến khi mình hết học ở trường thì các thầy cô vẫn nhắn tin nói chuyện với mình. Phải nói là quá tuyệt vời luôn ý. Khi bạn đăng ký học ở trường này thì khi bạn gặp vấn đề gì về giấy tờ như gia hạn thẻ sinh viên thì nhân viên của trường sẽ hướng dẫn bạn rất tận tình bằng tiếng Tây Ban Nha hoặc tiếng Anh nếu bạn muốn.
Còn nữa thì mỗi tuần họ đều tổ chức những chuyến đi dã ngoại cho các bạn nào muốn tham quan những địa điểm gần Barcelona nha. Rất là thú vị luôn. Điểm trừ của trường này thì là trường khá nhỏ và chật vì trường nằm ở trung tâm thành phố mà. Thứ hai mình muốn giới thiệu với các bạn là trường Ole Barcelona nha. Mình nghe được rất nhiều review tích cực từ trường này và họ cũng có rất nhiều khóa học khác nhau. Thì mình sẽ để link các trường học ở phía dưới phần mô tả của video nha. Thì phần đầu của video mình cũng đã nhắc tới những trường ngôn ngữ công lập. Thì trường EOE là trường tiêu biểu nhất nếu các bạn đã và đang làm việc và học tập ở Barcelona rồi mà vẫn muốn trau dồi tiếng Tây Ban Nha của mình thì các bạn hãy đăng ký vào trường này nha. Điều đặc biệt ở trường này là một khi bạn kết thúc khóa học, ví dụ như cấp độ B2 đi, thì cái bằng mà trường cấp cho bạn nó sẽ có giá trị tương tự với bằng DELE tiếng Tây Ban Nha vậy đó. Nếu các bạn thấy video này bổ ích thì đừng quên nhấn một nút like và subscribe cho mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Muchas gracias và hẹn các bạn trong video tiếp theo. Adios!